Bạn có bao giờ tự hỏi rằng trong suốt hành trình từ khi là một đứa trẻ chập chững gõ những phím đầu tiên trên máy tính cho đến khi trở thành một chuyên gia văn phòng, chúng ta đang thực hiện một hành động vô lý nhất lịch sử nhân loại hay không? Một con số chắc chắn sẽ khiến bạn phải sững sờ. Một người làm việc văn phòng trung bình gõ khoảng 2 triệu phím mỗi năm. Vâng, trung bình một năm là 2 triệu phím. Tương đương với việc các ngón tay của bạn phải đi bộ một quãng đường dài tới 30 km chỉ trên bề mặt bàn phím. Thế nhưng, tất cả những nỗ lực khổng lồ đó lại được thực hiện trên một hệ thống sắp xếp phím mang tên QWERTY, một thiết kế ra đời từ năm 1873, cái thời mà điện còn là một thứ xa xỉ và con người vẫn còn di chuyển bằng xe ngựa. QWERTY là các chữ cái đầu tiên từ trái sang bên phải của một bàn phím. Không tin, bạn cứ nhìn xuống mà xem. Chúng ta đang dùng một công nghệ cũ kỹ từ thế kỷ 19 để điều khiển những siêu máy tính mạnh mẽ nhất của thế kỷ 21. Và điều kỳ quặc là bố cục này vốn dĩ không được tạo ra để giúp bạn gõ nhanh hơn, mà thực chất là để kìm hãm tốc độ của bạn. Tại sao bàn phím lại được sắp xếp như vậy, chứ không phải là A, B, C, D? Để hiểu chúng ta vì sao phải chấp nhận một thứ ngược đời như vậy, hãy cùng ngược dòng thời gian về nước Mỹ những năm 1860. Lúc đó có một nhà phát minh tên là Christopher Latham Skull đang loay hoay với một chiếc máy mà ông hy vọng sẽ thay đổi cách con người viết lách. Đó là máy gõ chữ. Phiên bản đầu tiên của ông không hề có hình dáng giống bàn phím hiện nay. Nó giống như một chiếc đàn piano với hai hàng phím sắp xếp theo đúng thứ tự bảng chữ cái từ A đến Z. Skull tin rằng đây là cách logic nhất vì ai cũng thuộc bảng chữ cái nên tìm phím sẽ cực kỳ nhanh chóng. Nhưng điều này hóa ra lại không phù hợp. Trong những chiếc máy đánh chữ thô sơ đó, mỗi phím được nối với một thanh kim loại có khắc chữ ở đầu. Khi mà ấn một phím thì thanh này sẽ rung lên và đập vào dải ruy băng mực để in chữ lên giấy. Vấn đề nằm ở chỗ khi người dùng gõ quá nhanh, đặc biệt là các cặp chữ cái gần nhau trong bảng chữ thường xuyên xuất hiện cùng nhau trong tiếng Anh. Các thanh kim loại này sẽ vung lên cùng lúc và va vào nhau, dẫn đến hiện tượng gọi là kẹt phím. Hãy tưởng tượng bạn đang cao hứng viết một bức thư tình mà chiếc máy cứ liên tục khựng lại, các thanh sắt xoắn vào nhau như một mớ bòng bong, bạn sẽ điên đến mức nào? Skull nhận ra rằng để những chiếc máy hoạt động trơn tru, ông không cần một hệ thống nhanh nhất, ông cần một hệ thống đủ chậm, hoặc ít nhất là phải tách biệt các cặp chữ phổ biến ra xa nhau để các thanh gõ không có cơ hội gặp nhau giữa chừng. Sau nhiều năm thử nghiệm và thay đổi, đến năm 1873, bố cục QWERTY chính thức ra đời. Skull đã đẩy các chữ cái như là E, T, O, A, I. Đây là những chữ cái xuất hiện nhiều nhất trong tiếng Anh sang các vị trí khác nhau và đặt những cặp chữ hay đi kèm với nhau như T và H, S và T ở những vị trí mà các thanh gõ của chúng nằm xa nhau nhất có thể. Mục đích tối thượng của QWERTY lúc bấy giờ là để giải quyết vấn đề cơ khí, chứ không phải là tối ưu sự thoải mái cho đôi tay con người. Tuy nhiên, lịch sử không bao giờ chỉ là một chiều. Trong khi thế giới vẫn tin vào câu chuyện kẹt phím của Skull, thì vào năm 2011, hai nhà nghiên cứu từ Đại học Kyoto của Nhật Bản, đó là Koichi và Motoko, đã tung ra một giả thiết gây chấn động không kém. Họ cho rằng QWERTY không chỉ sinh ra từ vấn đề kẹt phím, mà nó còn bị nhào nặn bởi những người dùng đầu tiên của máy đánh chữ, đó là các nhân viên tình báo, những nhân viên điện báo. Thời đó, máy đánh chữ được dùng để chép lại các tin nhắn mã móc. Những người này cần một bố cục bàn phím giúp họ dịch mã móc một cách nhanh nhất có thể. Ví dụ trong mã móc của Mỹ, chữ Z và cụm SE rất dễ bị nhầm lẫn. Bằng cách đặt chữ S gần với E và Z, các nhân viên điện báo có thể xử lý sự mơ hồ này một cách linh hoạt mà không cần phải di chuyển tay quá nhiều. QWERTY theo góc nhìn này là kết quả của một quá trình tiến hóa có sự đóng góp của người dùng thực tế, chứ không chỉ là ý đồ chủ quan của nhà phát hành. Dù nguồn gốc thực sự là gì đi chăng nữa, câu hỏi lớn hơn vẫn là tại sao khi máy đánh chữ cơ khí đã biến mất, khi chúng ta chuyển sang bàn phím điện tử và bây giờ là màn hình cảm ứng, nơi không bao giờ có chuyện kẹt phím, kẹt thanh gõ, chúng ta vẫn trung thành với hệ thống bàn phím QWERTY như vậy? Tại sao chúng ta không chọn những hệ thống khoa học hơn? Đây chính là lúc chúng ta nói về cuộc chiến giữa QWERTY và Dvorak, một câu chuyện buồn về sự thất bại của cái tốt trước cái phổ biến, cái tốt nhưng lại không được chọn. Vào những năm 1930, August Dvorak đã tạo ra một bố cục bàn phím mang tên ông với mục tiêu là sửa chữa mọi sai lầm của QWERTY. Trong bàn phím Dvorak, tất cả các nguyên âm và phụ âm phổ biến nhất được đưa vào hàng phím giữa, nơi các ngón tay của bạn nghỉ ngơi. Với Dvorak, bạn có thể thực hiện 70% công việc gõ phím ngay tại phím giữa, trong khi với QWERTY, con số này chỉ là 32%. Về mặt lý thuyết, người dùng Dvorak sẽ ít mỏi tay hơn, gõ nhanh hơn và giảm thiểu được các chấn thương do vận động lặp đi lặp lại. Các nghiên cứu chỉ ra rằng
Một người gõ QWERTY trong một ngày làm việc bình thường sẽ khiến các đầu ngón tay di chuyển nhiều gấp 16 lần so với một người gõ Dvorak. Thế nhưng Dvorak đã thất bại thảm hại trong việc lật đổ hệ thống gõ QWERTY. Lý do không nằm ở công nghệ mà nằm ở một khái niệm gọi là chi phí chuyển đổi. Đến những năm 1930, bàn phím QWERTY đã trở thành một tiêu chuẩn không thể lay chuyển. Hàng triệu người đã dành hàng tháng trời để học gõ QWERTY. Hàng nghìn trường học đã đưa nó vào chương trình giảng dạy và tất cả các nhà máy sản xuất máy móc đều mặc định sử dụng nó. Để chuyển sang Dvorak, cả thế giới sẽ phải học lại từ đầu và cả thế giới cũng phải sản xuất lại từ đầu. Không một doanh nghiệp nào muốn trả tiền cho việc nhân viên của mình gõ chậm đi trong vòng vài tháng chỉ để sau đó nhanh hơn một chút. Sự thống trị của QWERTY còn được củng cố bởi một chiến lược marketing thiên tài của hãng Remington. Sau khi mua lại bằng sáng chế của Skoll, Remington không chỉ bán máy đánh chữ mà họ còn tổ chức các cuộc thi gõ máy nhanh trên toàn thế giới. Họ đào tạo những vận động viên gõ phím biểu diễn với tốc độ chóng mặt trên bàn phím QWERTY để chứng minh rằng hệ thống này không hề chậm. Khi những người chiến thắng các cuộc thi này đều dùng QWERTY, công chúng mặc định và tin đó rằng đó là đỉnh cao của công nghệ. Về mặt tâm lý, bộ não con người có một khả năng kỳ diệu được gọi là trí nhớ cơ bắp. Khi bạn gõ phím, bạn không thực sự nhớ vị trí của chữ cái bằng hình ảnh trong đầu, mà các đầu ngón tay của bạn tự tìm đến vị trí đó như một phản xạ tự nhiên. Việc bắt một người gõ QWERTY 20 năm chuyển sang một hệ thống mới cũng giống như bắt một người đang lái xe bên phải đường chuyển sang lái bên trái. Nó cực kỳ mệt mỏi và gây ra sự ức chế về mặt thần kinh. Thế nên người ta thà chấp nhận một hệ thống kém hiệu quả nhưng quen thuộc còn hơn một hệ thống hoàn hảo nhưng xa lạ. Và QWERTY đã trở thành một loại ngôn ngữ gõ phím chung của đôi tay. Và ngôn ngữ thì rất khó để thay đổi chỉ bằng những lập luận logic về hiệu suất. Nhìn sâu hơn vào khía cạnh văn hóa, QWERTY còn là biểu tượng của sự bảo thủ trong thiết kế công nghiệp. Bạn có để ý rằng bàn phím trên điện thoại của mình như thế nào hay không? Dù màn hình cảm ứng cho phép chúng ta sắp xếp bất kỳ kiểu gì, từ hình tròn, hình vòng cung cho đến việc chỉ hiện những chữ cái cần thiết, nhưng các nhà sản xuất vẫn chọn hiện ra một khung QWERTY nhỏ xíu. Họ biết rằng nếu thay đổi, người dùng sẽ vứt ngay chiếc điện thoại đó vào thùng rác vì không biết gõ chữ như thế nào. Ngay cả khi công nghệ nhận diện giọng nói hay trí tuệ nhân tạo đang phát triển mạnh mẽ, thì bàn phím QWERTY vẫn đứng vững như một tượng đài, nhắc nhở chúng ta về sức mạnh khủng khiếp của thói quen tập thể. Thú vị hơn nữa, QWERTY còn ảnh hưởng đến cả cách chúng ta tư duy và cảm nhận ngôn ngữ. Một nghiên cứu tâm lý đã chỉ ra rằng con người có xu hướng đánh giá những từ có nhiều chữ cái nằm bên phải bàn phím là tích cực hơn những từ nằm bên trái. Lý do là vì với đa số người thuận tay phải, việc gõ phím trên bên phải dễ dàng và thoải mái hơn. Điều này nghe có vẻ điên rồ, nhưng nó cho thấy một thiết kế cơ khí từ thế kỷ 19 đã len lỏi vào tận sâu trong tiềm thức và cách chúng ta nhìn nhận thế giới hiện đại. Tóm lại, bàn phím QWERTY mà bạn đang chạm tay hàng ngày không phải là kết quả của một nghiên cứu khoa học hiện đại nhằm tối ưu hóa khả năng lao động. Nó là di sản của những thanh kim loại đã bị kẹt vào nhau, của những nhân viên điện báo thời chiến và của những tính toán kinh doanh đầy khôn ngoan của thế kỷ trước. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà những xiềng xích của quá khứ đôi khi lại chính là thứ đã định hình nên tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.